giật mình với yếu tố kinh dị phía sau ca khúc Búp bê bằng bông. Có một ca khúc thiếu nhi, nghe qua thì có vẻ vô hại, nhưng nếu để ý kỹ, từng lời của bài hát sẽ khiến người nghe nổi da gà vì độ ghê rợn của nó. Trước đó, năm 1996, nhạc sĩ Lê Quốc Thắng đã cho hay khi con gái được 2 tuổi biết con rất thích chơi búp bê và cũng muốn viết bài hát về đề tài này, nhưng thật khó vượt qua những ca khúc hiện tại đang nổi đình nổi đám. Ông đã suy nghĩ để tạo ra một câu chuyện, một bé gái không chỉ chơi với búp bê mà còn cùng học nói với búp bê bằng trò chơi chữ điệp phụ âm đầu. Tuy nhiên, ca khúc này thực sự đã gợi rất nhiều liên tưởng đến một dạng cúp bế linh dị, có thể biết nói và cử động tay chân. Thậm chí, người ta còn nhớ đến một ca khúc trong thập đại cấm khúc mà theo nhiều lời đồn đại, những ai nghe ca khúc đó đều có kết cục không may mắn. Ca khúc mang tên Em gái cõng búp bê. Đây là một ca khúc khiến người nghe sởn tóc gáy, không chỉ bởi nội dung quá khủng khiếp mà còn bởi nhiều câu chuyện xoay quanh nguồn gốc của nó. Ca khúc này cũng là một bài hát thiếu nhi vô cùng nổi tiếng của tác giả người Đài Loan, sau được chuyển thể trở nên kinh dị. Trước đây ở Nhật Bản, có một bé gái bị lạc mẹ trong rừng. Sau khi đăng xuất đi, linh hồn bé đã nhập vào con búp bê mà mình mang theo. Sau đó, một cô bé khác vô tình nhặt được con búp bê này và đem về nhà chơi. Khi cô bé đưa búp bê ra vườn ngắm hoa bắt bướm, thì bỗng nghe được tiếng gọi mẹ từ con búp bê phát ra. Vì mức độ ám ảnh và những câu chuyện thêu dệt về nguồn gốc ca khúc này, đến mức tác giả đã phải lên tiếng khẳng định bài hát không hề có lịch sử rùng rợn nào phía sau đó. Tuy nhiên cho đến nay, ca khúc vẫn phải mang tiếng là một trong những thập đại cấm khúc mang nỗi ám ảnh kinh hoàng. Nhưng dù có yếu tố kinh dị hay không, thì tôi vẫn rất thích nghe ca khúc Búp bê thành tinh biết bay bay bay. Búp bê bằng bông biết bay bay bay. Búp bê biết bò, biết bắt, biết bơi. Nguồn gốc ít ai biết phía sau ca khúc Đừng bỏ em một mình. Trong phim Kẻ độc hành có một bài hát cực kỳ ma mị và rất quen thuộc với khán giả Việt Nam, mang tên Đừng bỏ em một mình. Đây là ca khúc thê lương và ám ảnh, kể về một người con gái độ tuổi trăng tròn, chưa biết tới thuốc hồi trinh, bị chính người tình bỏ rơi và đăng xuất ra khỏi mặt đất. Cô gái ra đi trong nỗi đau đớn, nằm trong quan tài, nghe tiếng chày, tiếng búa, tiếng đóng nắp hòm, tiếng cầu kinh và mùi hương khói xung quanh. Nàng van nài người tình và những người còn sống đừng bỏ nàng lại một mình trong nỗi cô đơn. Nàng không muốn xác thịt bị dòi bọ rúc rỉa, và nhất là không muốn mình bị quên lãng trong ký ức của mọi người. Người ta nói tất cả những cảnh tượng miêu tả trên là sự tưởng tượng của thi sĩ Minh Đức Hoài Trinh khi bà đi qua một đám tang. Nhưng thực ra, theo chính tác giả bài hát thì ẩn tình hoàn toàn khác. Minh Đức Hoài Trinh tên thật là Võ Thị Diệu Trinh, vốn là một tiểu thư xứ Huế thuộc dòng tộc Quan Lại, cha là tổng đốc tỉnh Quảng Nam. Năm 17 tuổi, cô ra Thanh Hóa để vào chiến khu kháng Pháp. Với vẻ ngoài xinh đẹp thông minh, cô được rất nhiều người theo đuổi, từ các văn nghệ sĩ cho tới cả tướng tư lệnh. Khi tác giả ca khúc gặp cô là năm 1954 tại Paris, cô đang sống với một người em trai trong một căn phòng trọ nhỏ hẹp. Bài thơ Đừng bỏ em một mình được Minh Đức Hoài Trinh làm khi đi thăm viện bảo tàng tại Paris, và nàng đã rất xúc động khi đứng trước xác ướp của một người phụ nữ có niên đại khoảng 800 năm trước, mái tóc còn rất nguyên vẹn. Nhìn di hài người xưa, cám cảnh thân phận của một kiếp người, và nàng đã bật ra những ý thơ. Khi được Phạm Duy phổ nhạc cùng giọng ca ma mị đầy nội lực của ca sĩ Lệ Thu, ca khúc trở nên ám ảnh và gây rung động trong lòng người. Ca khúc còn được sử dụng trong các bộ phim linh dị như Con ma nhà họ Hứa. Đặc biệt, câu chuyện của ca khúc rất giống nội dung trong bộ phim Kẻ độc hành, với những hình ảnh ma mị ẩn chứa sau bi kịch một thiếu nữ bị một gã đàn ông ám hại và chôn dưới mộ sâu. Cô gái đã mang những uẩn ức để rồi trở thành một linh nữ trở về. Chẳng rõ liệu linh hồn thiếu nữ này có thoát được hay chỉ mãi ôm nỗi sầu mênh mông và vì chấp niệm không buông bỏ được. Lạnh gáy với câu chuyện phía sau ca khúc Người về từ lòng đất. Giữa thập niên 2000, có một ca khúc vô cùng bi kịch, tương tự như bài Đừng bỏ em một mình của Phạm Duy. Ca khúc này là lời tâm sự của một linh hồn không siêu thoát, ẩn chứa phía sau là một câu chuyện dài.
Chuyện kể rằng xưa có một chàng trai nghèo đem lòng yêu một cô tiểu thư khuê các. Dù yêu nhau tha thiết nhưng vì không cùng đẳng cấp nên hai gia đình chẳng thể ngồi xuống nói chuyện cùng nhau. Tuy vậy họ rất hạnh phúc, cô gái thường trốn gia đình theo anh dạo chơi khắp nơi. Đời đang rất vui thì họ bị cấm cản kịch liệt. Chàng trai nghèo chỉ biết nhìn về phía villa của người mình yêu mà than trách số phận ngang trái. Rồi anh quyết định đánh liều cùng nàng bỏ trốn. Nhưng phút 90 cô gái lại do dự khiến anh bị gia nhân phát hiện và tác động vật lý. Mang vết thương nặng lê chân trở về túp lều. Không bao lâu anh đăng xuất ôm theo một mũi tên uất hận xuống mồ. Cô gái biết tin, cô đau đớn, cô gục ngã, đêm đêm khóc lóc giữa căn phòng cô quạnh. Cô không ăn gì ngoài ăn năn sám hối và cũng không thể quên được chàng trai. Còn chàng, nhiều đêm dài, một mình lạnh lẽo nơi nghĩa trang hiu quạnh, nấm mồ xương giá bao lấy tấm thân. Nhưng chàng rất mạnh mẽ và can đảm, không ngại âm dương cách biệt, trở về với người yêu trong cơn mơ của cô, rồi vất vưởng qua những nơi mà ngày trước từng ghi dấu kỷ niệm của cả hai. Thế nên càng ngày cô gái càng trở nên héo hắt, tiều tụy, sinh lực yếu ớt. Còn anh chàng cũng cảm thấy mệt mỏi vì cứ mãi vất vưởng trên nhân gian. Anh đã nài nỉ cô gái hãy quên mình đi để còn siêu thoát khỏi chốn trần gian lạnh lẽo này. Rồi hai đứa sẽ có một khung trời mới, không thể tiếp tục phần duyên âm, để cô còn lên phường đăng ký kết hôn và anh cũng được đầu thai chuyển kiếp. Và đó cũng là một câu chuyện thêu dệt trên sự tưởng tượng qua ca khúc Người về từ lòng đất. Ca khúc này do nhạc sĩ Quốc Dũng sáng tác. Ông sinh ra tại Thái Lan, 3 tuổi đã theo gia đình để quay trở lại với quê hương của mình. Ông có niềm đam mê với âm nhạc ngay từ khi còn nhỏ và đã cho ra đời nhiều tác phẩm nổi tiếng bất hủ theo thời gian như Đường Xưa, Chuyện Hợp Tan, Điệp khúc Mùa Xuân. Không chỉ là một nghệ sĩ đa tài, ông còn là một ca sĩ, nhạc sĩ hòa âm nổi tiếng nhất ở trong nước bấy giờ. Ông đã thực hiện hàng trăm băng đĩa nhạc với nhiều thể loại khác nhau. Tuy nhiên, bên cạnh sự nghiệp đồ sộ, ông còn có một mối tình drama không kém với danh ca Bảo Yến, cũng là nàng thơ trong nhiều bài hát của ông. Họ đến với nhau sau khi cuộc hôn nhân đầu của ông tan vỡ. Nhưng rồi, ngựa quen đường cũ, ông vẫn trăng hoa, khiến Bảo Yến vô cùng đau khổ. Nhạc sĩ cũng thấu hiểu được nỗi cam chịu và sự độ lượng của vợ, nhưng ông không thể nào ngừng rung động trước những bánh bèo. Cho đến khi Quốc Dũng gặp tai nạn trong tình trạng bể xương vai, xuất huyết não, thì người bên cạnh ông lúc đó là vợ, giúp ông qua cơn nguy hiểm và dần dần bình phục. Lúc này, ông mới dặn lòng bỏ hết các em gái mưa, matcha, trà xanh, đá xay để về ăn cơm vợ nấu. Sức khỏe của ông sau đó đã dần ổn định, nhưng công việc sáng tác phải dừng lại. Chỉ có những bản tình ca của ông vẫn vang lên trong đời sống náo động ngoài kia. Bi kịch có thật phía sau ca khúc Vết thù trên lưng ngựa hoang. Phía sau mỗi bài hát đều là một câu chuyện đặc biệt. Trong đó có một ca khúc quen thuộc với nhiều thế hệ yêu nhạc tại Việt Nam mang tên Vết thù trên lưng ngựa hoang. Khoảng nửa cuối thập niên 1960, khi cuộc chiến tại Việt Nam bước vào giai đoạn khốc liệt, xã hội hỗn loạn, rất nhiều trẻ chăn trâu hồi đó, hay còn gọi là trẻ trâu, đã sống một cách tự phát và mất phương hướng, trở thành những thành phần giang hồ cộng cán. Nổi trội nhất là tứ đại giang hồ miền Nam, Đại, Tỳ, Cái, Thế. Đại ở đây là đệ nhất giang hồ Sài Gòn, gọi là Đại Ca Thây, với băng đảng hùng mạnh và có tổ chức nhất. Dưới trướng của anh ta có một đàn em thân tín tên Hoàng Guitar, một tay du đãng khét tiếng với lối sống khác thường và chuyện đời nhiều bi kịch. Hoàng Guitar thuộc diện lưu manh trí thức, có thực tài, trầm tĩnh và biết dùng cái đầu chứ không chỉ biết đâm chém. Hoàng thi đậu tú tài toàn phần, dư sức ra Đà Lạt gia nhập trường võ bị, một ngôi trường có tiếng thời ấy, kiểu trường quốc tế bây giờ. Nhưng anh lại chọn ở Sài Gòn để làm giang hồ. Đặc biệt, anh còn là một tay giang hồ lãng tử với biệt tài chơi guitar cực hay. Vừa có học thức, tính cách hào hoa, lại còn giỏi giang, Hoàng nhanh chóng trở thành cánh tay đắc lực cho Đại Ca Thây với số tiền kiếm được nhiều như nước. Tuy nhiên, nếu những tên giang hồ khác dùng tiền đầu tư làm ăn, thì Hoàng lại tiêu pha vào các cuộc ăn chơi thâu đêm và có lối sống lang thang rày đây mai đó, nên đàn em thường gọi anh bằng cái biệt danh Ngựa Hoang. Sau này, khi băng đảng giang hồ Đại Ca Thây lần lượt ăn cơm tù, thì Hoàng Guitar tỉnh ngộ, hoàn lương, rửa tay gác kiếm, quay về cuộc sống bình thường cùng người bạn gái lâu năm. Thế nhưng, cuộc sống hoàn lương không hề dễ dàng, cơm áo gạo tiền khiến gia đình anh sa sút. Để giải quyết hoàn cảnh túng thiếu, nhất là khi vợ mang thai, anh quyết định trở lại và làm một phi vụ cuối cùng, tổ chức cướp đồ quân tiếp vụ.
Hoàng hy vọng phi vụ cuối này sẽ giúp anh lo được cho vợ con và không phạm tội nữa. Tuy nhiên, phi vụ thất bại, Hoàng lãnh chọn một băng đạn của quân cảnh Mỹ vào lưng, mất khi chưa kịp nhìn mặt đứa con đầu lòng. Vết thù trên lưng con ngựa hoang là nhạc phẩm ghi lại một đời giang hồ của Hoàng Guitar trong bối cảnh thời cuộc hỗn loạn. Đời giang hồ nhiều sóng gió, có nhiều người muốn hoàn lương để trở thành người lương thiện, nhưng hoàn cảnh đẩy đưa, rốt cuộc vẫn không thể. Thế mới biết, bước vào thì dễ, rút chân ra mới khó. Vậy nên, trước khi quyết định một điều gì, cần cân nhắc kỹ càng. Câu chuyện của anh đã được dựng thành phim và góp phần thành công chính là bài hát Vết thù trên lưng ngựa hoang mà đến ngày nay vẫn còn rất nhiều người biết đến. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hãy follow kênh VS Kể Chuyện để có thể đón xem những câu chuyện tiếp theo nhé.